Chào mừng các bạn đến với Thích làm freelancer. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một dạng no content book khác, đó là sketchbook. Sketchbook là một cuốn gồm những trang giấy trắng để người dùng vẽ phác thảo hoặc vẽ nháp. Nếu bạn dự định bán sketchbook trên Amazon, bạn cần lưu ý vài điểm sau nhé. Đầu tiên là kích thước của sketchbook thì không cố định. Ví dụ như cuốn này có kích thước hình chữ nhật là 7.5 x 9.25 inch. Cuốn này là 8.5 x 11 inch, nhưng cũng có những cuốn hình vuông như thế này. Vì vậy, bạn cần nghiên cứu các sách đã live trên Amazon để tìm ra hướng thiết kế cho mình nhé. Thứ hai, Amazon KDP không xuất bản các cuốn có từ 3 trang giấy trắng liên tiếp trở lên. Vậy nên khi bạn vào phần Look Inside sẽ thấy họ thường có một số họa tiết vào trang giấy nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng thiết kế sketchbook bằng Canva nha. Như mình đã nói ở phần trước, kích thước của một cuốn sketchbook bán trên Amazon rất đa dạng. Bạn lên Amazon xem thử bạn thích làm sketchbook với kích thước như thế nào nha. Khi chọn kích thước thiết kế, bạn sẽ có hai sự lựa chọn là giấy complete và giấy complete. Giấy complete thì dễ rồi, bạn chỉ cần nhập đúng kích thước vào ô này là được nha. Với giấy complete, bạn sẽ cộng thêm chiều ngang 0.125 và chiều dài là thêm 0.25 nhé. Ví dụ như mình có một cuốn sketchbook thành phẩm với kích thước là 8.5 x 11 inch. Vì vậy khi thiết kế, kích thước trang giấy complete của mình vẫn là 8.5 x 11 inch, còn kích thước trang giấy complete của mình sẽ là 8.625 x 11.25 inch. Nếu như các bạn còn thắc mắc gì về phần này thì comment để mình giải đáp nhé. Mình sẽ vào tab Lines and Shapes và tận dụng các frame có sẵn trong này. Ở đây có rất nhiều khung có viền mỏng như thế này. Bạn hoàn toàn có thể điều chỉnh kích thước ngang và dọc luôn nha. Ngoài các khung có sẵn, bạn có thể tìm các khung khác bằng cách search từ khóa trong mục Graphics. Tuy nhiên, các khung này sẽ không điều chỉnh được kích thước ngang và dọc nha. Sau đó, mình sẽ tải về dưới dạng PDF print. Các bạn vào trang IM Toolbox. Trang này mình đã có nhắc đến trong video cách làm journal rồi đó. Các bạn đã xem chưa? Mình sẽ thả file PDF vừa làm vào đây, chỉnh thành tổng số trang mong muốn, chẳng hạn như 100 trang, và bấm Merge and Duplicate. Ngay sau đó, một file PDF mới có 100 trang sẽ tải về máy của bạn nha. Bây giờ chúng ta qua mẫu thứ hai. Trong tab Lines and Shapes, mình kéo xuống chọn cái shape này và chuyển về màu xám. Sau đó sẽ thu nhỏ và kéo nó về góc trên cùng bên trái. Nhân đôi shape này và xoay âm 180 độ, rồi kéo về góc dưới cùng bên phải. Nếu các bạn thích cũng có thể làm hai góc còn lại nha. Sau đó mình sẽ tải về dưới dạng PDF print, rồi kéo vào web nhân bản thành file 100 trang. Với những cuốn sketchbook cho trẻ em, các bạn có thể sáng tạo trang trí ruột sắt nhiều hơn, ví dụ như cuốn mình đang show trên màn hình nè. Một số từ khóa bạn có thể dùng ở trên màn hình, các bạn có thể chụp lại nha. Ngoài các thiết kế mình vừa gợi ý ra, ruột sketchbook trên Amazon còn có một số dạng khác. Ngoài những gợi ý trong video, bạn có thể chủ động tìm thêm trên Amazon để có nhiều ý tưởng mới lạ hơn nha. Nhân tiện trong video trước có bạn hỏi mình làm sao để file PDF 100 trang này có thêm một trang đằng trước để ghi tên vào. Mình sẽ hướng dẫn ngay bây giờ nha.
bạn sẽ vào Canva, tạo thiết kế một trang This book belongs to để người dùng ghi tên vào. Và nhấn tạo thêm một trang giấy trắng ở trang 2. Sau đó tải về dưới dạng PDF print. Tiếp tục, các bạn vào web này và chọn mục Merge PDF, tải file This book belongs to và file vượt sách lên. Bạn nhớ chỉnh đúng thứ tự nha, file nào nằm ở đầu thì sẽ nằm ở bên trái nhé. Ví dụ như trong trường hợp này, file This book belongs to sẽ nằm ở bên trái. Sau đó bấm chọn Merge PDF và chờ vài giây để web ghép file giúp bạn nha. Bạn chỉ cần tải về là xong. Như vậy, bạn đã có một file tổng hợp từ hai file nhỏ là trang ghi tên và trang ruột sách rồi nhé. Trên đây là một số gợi ý làm sketchbook bằng Canva. Chúc các bạn thực hiện thành công nha. Bye bye!